Trong đời sống vợ chồng, chuyện gần gũi không chỉ đơn giản là nhu cầu sinh lý, đó còn là cách hai người thể hiện tình cảm, sự gắn bó và kết nối sâu sắc với nhau. Nhiều cặp đôi sau một thời gian chung sống thường gặp phải một vấn đề khá phổ biến, thời gian gần gũi quá ngắn, cảm xúc chưa kịp thăng hoa thì đã kết thúc. Điều này lâu dần có thể khiến cả hai cảm thấy hụt hẫng, thậm chí ảnh hưởng đến sự hòa hợp trong hôn nhân. Thực tế, để kéo dài thời gian yêu không chỉ phụ thuộc vào sức khỏe hay khả năng của người đàn ông, mà còn liên quan đến sự phối hợp của cả hai người, đặc biệt là cách lựa chọn tư thế phù hợp. Một số tư thế giúp giảm áp lực, giúp người đàn ông kiểm soát nhịp độ tốt hơn, đồng thời tạo cảm giác thoải mái và khoái cảm cho cả hai. Điều quan trọng nhất cần nhớ là chuyện gần gũi không phải là cuộc đua về thời gian, mà là hành trình cảm xúc của hai người. Khi hiểu cơ thể nhau, biết điều chỉnh nhịp độ và chọn tư thế phù hợp, thời gian tự nhiên sẽ kéo dài và cảm xúc cũng trở nên trọn vẹn hơn. Dưới đây là những kiểu tư thế thường được các chuyên gia tâm lý và sức khỏe hôn nhân khuyên dùng để giúp kéo dài thời gian gần gũi và tăng sự hòa hợp giữa vợ chồng. Thứ nhất, tư thế người vợ chủ động giúp người chồng kiểm soát tốt hơn. Trong đời sống vợ chồng, có một điều khá thú vị là nhiều người đàn ông thường nghĩ mình phải là người dẫn dắt mọi thứ. Họ cho rằng mình phải chủ động, phải điều khiển nhịp độ và phải làm cho cuộc gần gũi trở nên hoàn hảo. Nhưng thực tế, khi người đàn ông gánh quá nhiều áp lực như vậy, cơ thể và tâm lý lại dễ rơi vào trạng thái căng thẳng. Chính sự căng thẳng ấy đôi khi khiến thời gian gần gũi trở nên ngắn ngủi hơn mong muốn. Vì vậy, trong nhiều trường hợp, khi người vợ trở thành người chủ động, mọi thứ lại trở nên nhẹ nhàng và hài hòa hơn. Khi người phụ nữ giữ vai trò điều chỉnh nhịp độ, người đàn ông có cơ hội thả lỏng cơ thể, ổn định cảm xúc và kiểm soát tốt hơn những phản ứng của mình. Đây cũng là lý do vì sao nhiều chuyên gia về đời sống hôn nhân cho rằng sự chủ động của người phụ nữ không chỉ giúp kéo dài thời gian gần gũi, mà còn giúp tạo nên cảm giác mới mẻ và hấp dẫn trong mối quan hệ. Khi người vợ chủ động, cô ấy có thể điều chỉnh nhịp độ theo cảm nhận của mình. Nếu cảm xúc đang dâng cao quá nhanh, cô ấy có thể chậm lại một chút. Nếu cả hai đang ở trạng thái thoải mái và muốn kéo dài khoảnh khắc ấy lâu hơn, cô ấy cũng có thể điều chỉnh nhịp điệu nhẹ nhàng, chậm rãi hơn. Sự thay đổi nhỏ trong nhịp độ đôi khi lại tạo ra khác biệt rất lớn. Thay vì diễn ra quá nhanh và kết thúc trong vội vàng, cuộc gần gũi trở thành một hành trình chậm rãi, nơi hai người có thể tận hưởng từng khoảnh khắc bên nhau. Một điều đặc biệt nữa của tư thế này là sự kết nối cảm xúc. Khi người phụ nữ chủ động, người đàn ông thường cảm nhận rõ hơn sự khao khát và tình cảm của đối phương. Điều đó khiến anh ta cảm thấy được yêu thương, được mong muốn và được trân trọng. Trong nhiều cuộc hôn nhân lâu năm, sự nhàm chán đôi khi xuất hiện không phải vì thiếu tình cảm, mà vì mọi thứ lặp lại quá nhiều. Những thói quen cũ khiến cả hai dần mất đi cảm giác mới mẻ. Khi người phụ nữ chủ động thay đổi vai trò, bầu không khí giữa hai người cũng thay đổi theo. Nó tạo ra cảm giác bất ngờ, thú vị và khiến cảm xúc trở nên sống động hơn. Ngoài ra, khi người vợ chủ động, cô ấy có thể hiểu rõ hơn cơ thể và cảm xúc của chính mình. Điều này giúp cuộc gần gũi trở nên hài hòa hơn, bởi cả hai đều có cơ hội chia sẻ nhu cầu của mình một cách tự nhiên. Một người đàn ông trưởng thành thường không chỉ mong muốn sự hấp dẫn về thể xác, mà còn khao khát cảm giác được kết nối và thấu hiểu. Khi người phụ nữ chủ động thể hiện tình cảm, điều đó giống như một lời khẳng định rằng anh ta vẫn quan trọng trong trái tim của cô. Thực tế cho thấy, những cặp vợ chồng biết thay đổi vai trò và biết lắng nghe cảm xúc của nhau thường có đời sống hôn nhân bền vững hơn. Họ không xem chuyện gần gũi là nghĩa vụ, mà là một cách để duy trì sự gắn bó. Tuy nhiên, điều quan trọng nhất khi áp dụng tư thế này vẫn là sự thoải mái của cả hai. Không cần phải gượng ép hay cố gắng làm theo bất kỳ khuôn mẫu nào. Mỗi cặp đôi đều có nhịp điệu riêng, cảm xúc riêng và cách thể hiện tình yêu riêng. Đôi khi, chỉ cần một chút chủ động của người vợ cũng đủ khiến người chồng cảm thấy bất ngờ và hạnh phúc. Và chính những khoảnh khắc bất ngờ ấy lại là điều giúp tình yêu luôn mới mẻ theo thời gian. Cuối cùng, điều đáng nhớ nhất trong mỗi cuộc gần gũi không phải là ai chủ động hay ai dẫn dắt. Điều quan trọng là hai người đều cảm thấy được yêu thương, được tôn trọng và được chia sẻ cảm xúc với nhau. Khi cả hai biết cùng nhau tạo nên những khoảnh khắc như vậy, thời gian tự nhiên sẽ dài hơn, cảm xúc cũng sâu sắc hơn. Và đó mới chính là điều làm cho đời sống vợ chồng trở nên trọn vẹn. Thứ hai, tư thế từ phía sau, kiểm soát nhịp độ tốt. Trong đời sống vợ chồng, có những tư thế mang lại cảm giác gần gũi dịu dàng, nhưng cũng có những tư thế tạo nên sự mạnh mẽ và cuốn hút rất riêng. Tư thế từ phía sau là một trong những kiểu gần gũi như vậy.
Nó không chỉ phổ biến trong đời sống của nhiều cặp đôi mà còn được nhiều chuyên gia về hôn nhân cho rằng đây là một trong những cách giúp người đàn ông kiểm soát nhịp độ tốt hơn, từ đó kéo dài thời gian và làm cho cảm xúc trở nên trọn vẹn hơn. Điểm đặc biệt của tư thế này nằm ở sự linh hoạt. Khi hai người ở vị trí này, người đàn ông có thể dễ dàng điều chỉnh tốc độ, nhịp điệu và cường độ theo cảm xúc của cả hai. Nếu cảm thấy nhịp độ đang trở nên quá nhanh, anh ấy có thể chậm lại, tạm dừng vài giây hoặc thay đổi cách chuyển động để giữ cho cảm xúc ổn định. Chính sự chủ động trong việc kiểm soát nhịp độ này giúp thời gian gần gũi thường kéo dài hơn so với nhiều tư thế khác. Một lợi thế nữa của tư thế từ phía sau là sự thoải mái về mặt thể chất. Cơ thể của cả hai không phải chịu quá nhiều áp lực, vì vậy dễ giữ được trạng thái thư giãn. Khi cơ thể thư giãn, cảm xúc cũng ổn định hơn, giúp hạn chế tình trạng kết thúc quá nhanh. Đối với nhiều cặp vợ chồng, sự thoải mái này chính là yếu tố quan trọng để họ có thể tận hưởng trọn vẹn khoảnh khắc gần gũi. Tuy nhiên, điều khiến tư thế này trở nên đặc biệt không chỉ nằm ở yếu tố thể chất mà còn ở cảm giác kết nối. Dù không nhìn trực tiếp vào mắt nhau như một số tư thế khác, nhưng hai người vẫn có thể thể hiện tình cảm bằng nhiều cách khác nhau. Một cái ôm nhẹ, một bàn tay nắm lấy tay người kia, hay đơn giản là cảm nhận hơi thở và nhịp tim của nhau. Chính những chi tiết nhỏ ấy khiến khoảnh khắc gần gũi trở nên sâu sắc hơn, không chỉ là sự tiếp xúc về cơ thể mà còn là sự hòa hợp về cảm xúc. Một số cặp đôi chia sẻ rằng khi họ áp dụng tư thế này với nhịp độ chậm rãi, cảm giác thăng hoa lại đến rõ ràng hơn. Không cần quá vội vàng hay mạnh mẽ, đôi khi chỉ cần những chuyển động nhẹ nhàng, đều đặn cũng đủ khiến cảm xúc lan tỏa khắp cơ thể. Trong hôn nhân lâu năm, việc thay đổi tư thế đôi khi cũng giống như thêm một làn gió mới vào mối quan hệ. Sự mới mẻ giúp hai người tránh được cảm giác lặp lại quen thuộc, đồng thời tạo ra sự tò mò và hứng thú. Tư thế từ phía sau, vì thế không chỉ là một lựa chọn giúp kiểm soát nhịp độ, mà còn là cách để làm mới cảm xúc giữa hai người. Tuy vậy, điều quan trọng nhất vẫn là sự tôn trọng và lắng nghe cảm xúc của nhau. Mỗi người đều có những giới hạn và sự thoải mái riêng. Một cuộc gần gũi thật sự trọn vẹn là khi cả hai đều cảm thấy dễ chịu, được quan tâm và được chia sẻ cảm xúc. Nếu hai người biết trao đổi nhẹ nhàng với nhau về điều mình thích, điều mình chưa quen hoặc điều khiến mình cảm thấy thoải mái hơn, thì mọi tư thế đều có thể trở thành trải nghiệm đáng nhớ. Nhiều người thường nghĩ rằng bí quyết của một cuộc gần gũi hoàn hảo nằm ở kỹ thuật hay tư thế. Nhưng thực ra, điều làm nên sự thăng hoa lại chính là sự thấu hiểu giữa hai người. Khi hai người thật sự quan tâm đến cảm xúc của nhau, mọi chuyển động đều trở nên tự nhiên và hài hòa. Và khi cảm xúc đã hòa làm một, thì thời gian cũng không còn là điều quá quan trọng nữa. Bởi điều khiến người ta nhớ mãi sau mỗi lần gần gũi không phải là kéo dài bao lâu, mà là cảm giác được yêu thương và trân trọng trong từng khoảnh khắc. Thứ ba, tư thế ôm mặt đối mặt, kết nối cảm xúc sâu sắc. Trong đời sống vợ chồng, có những khoảnh khắc gần gũi không chỉ đơn thuần là sự hòa hợp của cơ thể, mà còn là sự gặp gỡ của hai tâm hồn. Tư thế ôm mặt đối mặt chính là một trong những kiểu gần gũi mang lại cảm giác như vậy. Nó không quá mạnh mẽ, không quá vội vàng, nhưng lại chứa đựng một sự ấm áp và sâu sắc mà nhiều cặp đôi sau nhiều năm chung sống vẫn luôn tìm kiếm. Khi hai người ở vị trí mặt đối mặt, khoảng cách gần như không còn nữa. Họ có thể nhìn thấy ánh mắt của nhau, cảm nhận được hơi thở của nhau và nghe rõ từng nhịp tim của đối phương. Những điều tưởng chừng rất nhỏ ấy lại tạo nên một sự kết nối đặc biệt mà không phải tư thế nào cũng mang lại. Nhiều người cho rằng ánh mắt chính là ngôn ngữ của cảm xúc. Khi hai người nhìn vào mắt nhau trong những khoảnh khắc gần gũi, họ không cần phải nói quá nhiều. Chỉ cần một ánh nhìn cũng đủ để hiểu đối phương đang cảm thấy thế nào. Sự thấu hiểu ấy làm cho cảm xúc trở nên sâu sắc hơn, tự nhiên hơn. Chính vì nhịp độ thường diễn ra chậm rãi, nên tư thế này cũng giúp kéo dài thời gian gần gũi một cách tự nhiên. Khi hai người ôm lấy nhau, cơ thể được thả lỏng, mọi chuyển động trở nên nhẹ nhàng hơn. Không có sự vội vàng, không có áp lực phải làm cho mọi thứ thật nhanh. Thay vào đó là cảm giác tận hưởng từng khoảnh khắc bên nhau. Đối với nhiều cặp vợ chồng, đây là tư thế mang lại cảm giác thân mật nhất. Nó giống như một cái ôm dài, nơi hai người có thể dựa vào nhau sau một ngày dài mệt mỏi. Trong vòng tay ấy, họ không chỉ tìm thấy sự gần gũi mà còn tìm thấy sự bình yên. Một điều thú vị là khi hai người ở vị trí mặt đối mặt, họ dễ dàng thể hiện những cử chỉ yêu thương nhỏ bé, một cái hôn nhẹ, một bàn tay vuốt nhẹ mái tóc hay đơn giản chỉ là siết chặt vòng tay thêm một chút. Những cử chỉ ấy tuy nhỏ nhưng lại khiến cảm xúc trở nên ấm áp và đáng nhớ. Trong hôn nhân lâu năm,
Điều khiến nhiều cặp đôi cảm thấy xa cách không phải vì họ không còn ở bên nhau, mà vì họ dần quên đi những khoảnh khắc kết nối như vậy. Cuộc sống bận rộn, công việc, con cái và những lo toan hàng ngày đôi khi khiến hai người quên mất rằng họ cũng cần những phút giây dành riêng cho nhau. Tư thế ôm mặt đối mặt chính là cách đơn giản để tìm lại sự kết nối ấy. Khi hai người dành thời gian nhìn vào mắt nhau, ôm lấy nhau và cảm nhận sự hiện diện của nhau, mọi khoảng cách dường như tan biến. Có những cặp đôi chia sẻ rằng họ cảm thấy hạnh phúc nhất không phải lúc mọi thứ trở nên mãnh liệt, mà là khi họ có thể nằm cạnh nhau thật lâu, trò chuyện, cười nhẹ và tận hưởng cảm giác bình yên trong vòng tay của người mình yêu. Điều này cho thấy rằng sự thăng hoa trong đời sống vợ chồng không chỉ nằm ở cảm giác thể xác mà còn nằm ở sự kết nối cảm xúc. Khi cảm xúc đủ sâu, mỗi lần gần gũi đều trở thành một trải nghiệm đáng nhớ. Vì vậy, đôi khi không cần phải tìm kiếm điều gì quá phức tạp, chỉ cần hai người dành thời gian cho nhau, ôm lấy nhau thật chặt và nhìn vào mắt nhau với tất cả sự yêu thương. Bởi sau tất cả, điều khiến người ta cảm thấy hạnh phúc nhất trong hôn nhân không phải là những khoảnh khắc quá mãnh liệt, mà là cảm giác được ở gần người mình yêu, được ôm họ trong vòng tay và biết rằng trái tim của hai người vẫn còn hướng về nhau. Trong đời sống vợ chồng, nhiều người thường nghĩ rằng bí quyết của một cuộc gần gũi trọn vẹn nằm ở kỹ thuật hay tư thế. Nhưng thực ra, điều quan trọng nhất lại không nằm ở đó. Điều quan trọng nhất chính là cảm xúc giữa hai người. Khi hai người còn yêu thương, còn muốn quan tâm và còn muốn mang lại hạnh phúc cho nhau, thì mọi khoảnh khắc gần gũi đều trở nên ý nghĩa. Một cái ôm ấm áp, một ánh mắt dịu dàng, hay chỉ đơn giản là sự chậm rãi dành cho nhau, đôi khi lại có giá trị hơn rất nhiều so với bất kỳ bí quyết nào. Những tư thế như nằm cạnh nhau, người vợ chủ động, từ phía sau hay ôm mặt đối mặt, mỗi cách đều mang lại một cảm xúc riêng. Không có tư thế nào là hoàn hảo cho tất cả mọi người. Điều quan trọng là hai người biết lắng nghe nhau, hiểu cơ thể và cảm xúc của nhau để tìm ra nhịp điệu phù hợp nhất cho chính mình. Một cuộc hôn nhân hạnh phúc không phải lúc nào cũng nồng nhiệt như những ngày đầu, nhưng đó là khi hai người vẫn còn muốn ở gần nhau, vẫn còn muốn chạm vào nhau và vẫn còn muốn làm cho đối phương mỉm cười. Đôi khi, sau một ngày dài mệt mỏi với công việc và cuộc sống, chỉ cần một cái ôm thật chặt cũng đủ khiến trái tim ấm lại. Và chính những khoảnh khắc nhỏ bé như vậy lại là thứ giữ cho tình yêu tồn tại lâu dài. Nếu bạn thấy video này mang lại điều gì đó hữu ích hoặc khiến bạn suy nghĩ nhiều hơn về sự gắn kết trong hôn nhân, hãy dành một chút thời gian nhấn thích video và đăng ký kênh để ủng hộ chúng tôi. Mỗi lượt thích, mỗi lượt đăng ký của bạn chính là động lực để kênh tiếp tục chia sẻ nhiều câu chuyện, nhiều góc nhìn sâu sắc hơn về tình yêu, hôn nhân và cuộc sống. Và nếu bạn có suy nghĩ hoặc trải nghiệm của riêng mình về cách giữ lửa trong hôn nhân, đừng ngại để lại bình luận bên dưới. Biết đâu câu chuyện của bạn lại giúp một ai đó hiểu hơn về tình yêu và trân trọng người bên cạnh mình hơn. Bởi cuối cùng, điều đẹp nhất của hôn nhân không phải là những khoảnh khắc hoàn hảo, mà là hai người vẫn chọn ở bên nhau, vẫn muốn nắm tay nhau và cùng đi qua mọi năm tháng của cuộc đời.